let's start the Dharma talk. Bắt đầu nói pháp. We've been talking about the 6 principles that my late Chinese teacher postulated some time ago. Mình đang nói về cái lục đại tông chỉ mà Ngài Thiền Hóa Ngài đã dạy cho chúng ta. It's about there are 6 principles are no fighting, no greed, no seeking, no no selfishness, no seeking self-benefit, and finally no lying. Lục đại tông chỉ là vô tranh, vô bất tranh, bất tham, bất cầu, bất ích kỷ, bất cầu tư lợi và bất nói dối. Okay. Those are the 6 principles that comprise, that form the basis of Buddhist morality. Cái lục đại tông chỉ này là cái căn bản của cái đạo đức của cái người Phật giáo chúng ta. It's not just for the Buddhists, cái đó không phải riêng người Phật giáo không, but it's about how to live a good life. Cái là cái căn bản của một cuộc sống nó tốt. Okay. Meaning that if it is a work in progress, có nghĩa là mình phải có cái sự cố gắng ở trong, mình có cái sự luyện tập ở trong. So that you start first by becoming aware of these principles, bắt đầu mình hiểu những cái lời dạy này. And then you try to implement it in your life, và bắt đầu mình áp dụng trong cuộc đời mình. You find out that you can't, mình sẽ khám phá mình làm không được. Okay, and so those actually know about them and try to apply them in their lives, the daily lives. Thật ra những cái người mà biết những cái lục đại tông chỉ này mà cố gắng áp dụng trong mỗi ngày của mình đó, they are in a better position to lead a happy and meaningful life. Nếu họ làm được như vậy, cố gắng như vậy đấy, thì trong họ có thể có cái cơ hội để có một cuộc sống mà nó có ý nghĩa và hạnh phúc hơn. Okay. It turns out if you can keep the 6 principles, you can I would consider you would lead a successful life. If you try to keep those 6 principles, you would be considered to be a pillar society, and in my book, you're considered to be achieve success in your life. Đối với thầy, nếu cái người mà cố gắng mà giữ được cái lục đại tông chỉ này, hiểu cái lục đại tông chỉ và cố gắng giữ cái lục đại tông chỉ này, cái người đó đối với thầy là sẽ thành công trong cuộc đời này. Okay, và cái nền cái rường cột của cái xã hội. All right. The first principle is no fighting. Bắt đầu là vô tranh, bất tranh. Now we talked about that for 2 nights already. Mình nói về bất tranh hai đêm liên tiếp rồi. And last night, someone came up and asked me after the lecture. Tối hôm qua có người hỏi thầy, sau khi mình nói xong rồi thì có người hỏi thầy. She says that my fortune teller, cái người mà bói quẻ cái cô đó, she says that I must fight in order to be successful in life. Nói là tôi phải cần đấu tranh mới có thể thành công trong cái cuộc sống này được. She says my sign, my horoscope, my sign, whatever, hello, is that I need to fight for what I want, for what I deserve.
Cái thầy báo toán nói rằng là tôi phải đấu tranh cho những cái gì mà tôi xứng đáng được, mà tôi phải giành cái quyền lợi của tôi. Okay, and that is the typical viewpoint of most people. Yes, cái đó là cái quan niệm của mọi người như vậy. Right? We have to fight for our rights. We have to fight for what we want. Ai cũng muốn, mình nghĩ là mình phải cần đấu tranh cho những cái quyền lợi của mình, cần đấu tranh cho cái mình muốn. Let's not confuse that with trying your best to do your job. Okay, trying your best in your undertakings. Đều không nên hiểu lầm cái đấu tranh với cái mình tận lực tận sức mà làm việc, tận lực tận sức mà đi đeo đuổi cái mục tiêu của mình, tới mục tiêu của mình. Is that clear? When, for example, to me, when we hired to do a job, I advise with a young gentleman who says, I'm so bored my job, I don't like my job. Có người mấy tháng trước than với thầy nói là ông trẻ đó, ông nói là trước tôi có cái công ăn việc làm, tôi không thích việc làm này, I just don't like it. And that's why over time my performance deteriorates. Thành vì vậy trong cái thời gian từ từ càng ngày tôi càng không có hứng thú làm việc nữa, càng ngày làm càng dở. To the point where I was fired, tới khi mà bị đuổi luôn. And I said, that's never mind about the meaning of the job and how you like it or not. Thầy nói trước hết đừng khoan nói chuyện là cái ý nghĩa của việc làm của mình hoặc mình thích là không nữa. But let's talk about the basic fundamentals. Mình nói chuyện căn bản trước. Okay, that is we hired to do a job. Người ta mướn mình để làm một cái việc, right? They pay us, they give us a paycheck to do the job. Người ta trả tiền mình làm việc cái đó. And to me, the first duty of anyone who accepts a paycheck is to deliver what is expected of us, to do what is expected of us. Thì nói căn bản nhất, khoan nói gì hết đã, là người ta trả tiền mình đó, thì mình phải làm cái công việc mà người ta mướn mình làm. Yes? You agree or disagree? I mean, it's to me, if you want to go into legal aspects, intellectual aspects, there's a contract between you and the company. Về cái phương diện luật á, luật pháp á, thì quý vị nhận việc người ta như vậy là mình có một cái sự hợp đồng giữa mình với cái công ty đó. There's a contract between you and your boss. Hợp đồng giữa mình với cái người sếp của mình, sếp hãng của mình. And there's a contract that you will be paid in exchange, excuse me, for a certain level of performance. Người ta trả mình tại vì người ta muốn mình làm một cái chuyện nào đó. So therefore, we agree to it already. Mình đồng ý rồi. And therefore, we must be, it is our duty to deliver if we take the paycheck. Về cái phương diện cái lý thôi đó, thì mình nhận tiền người ta thì mình phải làm cái việc đó. You agree, disagree? So I told him that the minimum is that even if you don't like it, if as long as you take a paycheck, you know, the least you can do, the most decent thing you can do is try your best to do your job for 8 hours. Okay, thì ít nhất mình nhận tiền người ta, mình phải cố gắng mình làm việc chứ, hết sức của mình chứ. Thì khi mà làm việc 8 giờ, and after that you done, xong rồi nghỉ. It's just common sense. And that's just the decency of that we should all carry it our work. Đó là một cái mà cái căn bản nhất mà mình phải có cái tinh thần đó khi mình đi làm việc. Yes? And therefore we're not fighting it. We're just talking about fulfilling our part of the contract. Okay? Mình khoan nói chuyện đấu rồi, mình chỉ nói cái căn bản nữa, mình hứa người ta làm, người ta trả tiền mình làm thì mình phải làm chuyện đó.
Okay, it's so fundamental. Otherwise, you'll be taking advantage of the company, of your boss. Nếu không thì mình mang tiếng là mình sẽ lợi dụng cái người chủ của mình, lừa gạt cái hãng mình làm. Okay, and so as he learned more and more about the spirit of Chan, the fundamentals of the basics of being a human being and about morality and so forth, he changed his viewpoint. He changed his mind. He changed his perspective, and therefore he came up to me recently. He said, "Thank you, thank you. Now I have the similar kind of job. I feel much happier. I'm so much more at ease at work." Vài tháng sau, ông nói theo ông kiếm được cái công việc khác cũng giống như vậy, tương tự như vậy, cũng hãng khác mà to hơn nữa. Bây giờ ông cảm thấy rất là thoải mái, rất là sung sướng khi mà tới sở làm. Okay, but then as long as we add it, khi mà làm việc như vậy, whatever we do, I feel that it's pure common sense to try our best. Đối với thầy, mình làm bất cứ gì mình phải cố gắng hết sức của mình. Don't be half-hearted about it, because you won't like yourself. Tại vì nếu quý vị mà làm lơ mơ, làm lưng chừng thôi thì quý vị không thích mình đâu. You will not be happy yourself, satisfied yourself. Mình không có vừa ý với mình. Never mind about competition yet, about fighting yet. Khoan nói chuyện đấu tranh, khoan nói chuyện giành giật cái đó. Yes? Agree, disagree? Quý vị đồng ý không đồng ý? These are, to me, is the basic fundamentals of business ethics. Cái này là thầy nói cái căn bản nhất về cái tinh thần trách nhiệm của mình khi mình đi làm việc. Yes, I feel each person should be giving our best, his or her best, to contribute when we go to work. Thì cái đối với thầy, cái căn bản, cái tinh thần của con người là mình đi làm việc thì mình cố gắng hết sức của mình để mình làm cái công việc của mình. Cái đó là cái mình phải nên làm. Cái đó là cái bổn phận của con người. We need to contribute to society. You need to feel, if you do that, in the back of your mind, you feel, yes, I'm contributing. I try my best to contribute. Cái tinh thần là mình cố gắng hết sức của mình để mình đóng góp vào cái sở mình, đóng góp vào xã hội mình. Alright? So far, so good? Now, next level, next step up then. I'm talking about fundamentals. Thì nói cái này chỉ căn bản thôi. Okay. And you know, even with these fundamentals, when I was working, I didn't have that. That's why I say this just as a matter of repenting of my past offenses. Hồi trước thầy đi làm đó, thầy cũng có cái tinh thần này. I just did enough to get by, to get paid and get promoted. That's it. Hồi trước thầy chỉ làm vừa đủ để được tăng chức, được tăng lương thôi, chứ còn không có cái tinh thần như vậy. And it made me a very unpleasant person to be with at work and at home as well. Vì như vậy, ở sở mình là chỉ là cái người nó lưng chừng thằng cha, không có gì mà có một cái không có gì hay ho hết đó. Đem cái tinh thần về nhà, you bring back the same spirit at home as well, to home as well. Okay, you half-hearted in everything you do. Mình chỉ lưng chừng thôi. Okay, it's a sad, to me it's a sad existence when I look back. Đối với thầy, cái đó là cái rất tiếc của cuộc đời của thầy. I wasted 40 years of my life doing that. 40 năm làm cái chuyện như vậy. It's sad. All right. Any problem with that, Brady? Yeah, aren't we basically just anatomical robots here to manufacture profit for the ones that own the means of production? Aren't we robots to
in the production process so that we can make profits for the companies? We make profits, but we don't share part of the means of production, so therefore it's a losing proposition. Why is it a losing proposition? Because you have no hand in the production of the means of the production, the control of the production. So if things are going really, really well, unless you're in a profit-sharing position, you're not making the money of the extra effort you're putting in. Right. See? So 8 hours a day is not always the same. Sometimes So? it's an ungodly amount of 8 hours, and it is furnishing profits to an entity. Good point. He's saying that it's not fair that we work so hard, we apply ourselves, and that when it's profitable, some others got a bigger lion's shares of the profit, and we're just getting paid with our salaries. Okay? That's called capitalism. Okay? Someone has to invest the money into the production, the equipment, the rent, the salaries, our salaries. And you know, more than 50% of the time, they lose all the capital investments. We get paid. They're living off the profits. So that's why, because of the high failure rate of these investments, it is fair. At times when they're successful, they should reap the benefits, the lion's shares of the benefits. So it's two different worlds, where we supply the labor, they supply the capital. That's why it's called capitalism. That's the way it is. Now, if you have capital, you put the labor, you should, like Mr. Elon Musk and so forth, Yes, you should gain more out of it, yes. So the system does not prohibit you from benefiting from that, if you have the means. Okay? If you don't have the means, if all you have is your labor, then you get paid accordingly. And you go, or if you have the blessings, you go and work at large companies like the companies where you don't need to put in capital, but because you're skilled, you get paid a lot of money. And stock options. Okay, so to me, it's a pretty fair system overall. Okay, if we have the skills, if we put in the efforts and produce, okay, and we establish a kind of track record, someone else, some other company will hire us at much higher salary, much higher with profit sharing, with stock options and so forth. So to me, we have plenty of chances. But I'm not talking about profits. I'm talking about the fundamentals of contributing to society. And if we contribute, society will reward us eventually. Let's not be greedy. If you contribute, you create wealth for yourself, materialistically as well as blessings-wise. For example, you may get paid a certain amount of dollars in your salaries, but because of your effort, it benefits far greater than just the company. That is your blessings. That's why don't be short-sighted and think about remuneration and money and stock options only. Talk about contributing. That is creating blessings for yourself. It's so fundamental that most people are not trained, are not taught properly. They only taught about figuring out how much money I can make, how much salaries, what kind of raise I can get. What I'm talking about is the Dharma for wiser people. You could call superior people, where they worry about, they focus on contributing first. Okay? That generates blessings for you. And the market system we have, the capitalist system, will reward us eventually. No need to worry about it. Okay? It's your blessing. It will guide you.
Yes or no? No, this is too far-fetched. This is too idealistic. Not at all. It's so fundamental. Contribute, try your best, and do your best, and change the world. Okay? Try to change the world. Okay? It makes you feel better. You make you feel better about yourself. Thế đơn giản cái này ấy, là ông này nói tại vì cái hệ thống này mình chỉ làm công người ta trả công mình thôi đó, thì có lợi gì đâu. Okay? Nó không công bằng. Thì nó đâu công bằng. Một cái thế gian này, thế giới này nó có hai cái chuyện: người bỏ công, người bỏ của. Người bỏ của đó, thường thường ta mất của cho ta không có lời đâu, đúng không? Quý vị biết những người mà đầu tư vào công ty đó, đại đa số họ là mất tiền đấy. Họ không có được, không có thành công đâu. Tại vì chẳng hạn như cái hãng mà Silicon đó, trong cái hãng mà San Jose, mấy hãng điện tử đó, quý vị biết không? Đầu tư vào 51 hãng thì một hãng thành công thôi. Là biết bao nhiêu người mất tiền nó có một hãng thành công. Dễ sợ như vậy đó. Thành ra cái đầu tư đó nó khó làm tiền, dễ sợ lắm. Là khi mà ta thành công rồi thì ta phải được hưởng cái tiền lại chứ. Chứ thôi ai mà dám đầu tư nữa. Không đầu tư sao mà có hãng bây giờ. Okay. Thành ra để tôi nói vấn đề là không nên nghĩ cái chuyện mà lợi không, mà thầy nghĩ cái chuyện là cái chuyện mình quan trọng mình đó, là mình tới mình làm việc, mình làm hết sức của mình. Tại sao? Tôi muốn cái công việc mình mình làm mình như vậy, mình cảm thấy thỏa mãn với công việc mỗi ngày. Cuộc đời mình cảm thấy có cái ý nghĩa, chứ không phải chỉ lưng chừng thôi. Ok? Nếu thực sự mình giỏi đó thì mình làm cái gì nó tốt như vậy thì nó tạo tốt cho công ty mình, tạo tốt cho cái cộng đồng mình, thì như vậy mình đang tạo phước cho mình. Thì từ từ cái đó nó sẽ trở thành tiền. Chứ đừng có ham tiền. Ok? Quý vị đồng ý như vậy không? You agree with that? I'm talking about satisfaction, personal satisfaction. Tôi nói về cái cảm thấy cuộc đời mình nó có ý nghĩa, một việc làm mình nó có giá trị với cái lương tâm của mình. You feel good about what you do. You feel good about yourself. That's what the basis I'm talking about. People, Westerners, modern people are so obsessed with external measures of rewards like money, like stock options, like and so forth, like recognition. I'm talking about something more fundamental where I must be happy with myself first. That comes first. And if others are happy with it or not, personally, it's not that important. Đối với thầy, cuộc sống mình là mình phải có cảm thấy mình có hạnh phúc, mình có ý nghĩa cuộc đời mình, cái đó là quan trọng nhất. Rồi nếu người ta nghĩ là mình giỏi, người ta có trọng mình, người ta thích mình, người ta này nọ đó, thì cái đó là nó chỉ phụ thôi chứ không phải là cái chuyện quan trọng nhất. No? Well, how come you all look at me with this? I came here for child, what are you talking about? Ai cũng nhìn mặt lờ đờ nó, tại sao không tới để học về thiền, thầy nói gì mà trên trời dưới đất không? I'm talking moral fabric. Okay. Anyway, if you have that, and then it's easy for you to understand the rest of the principles. Quý vị có được như vậy, cái hiểu cái luật đại tông kỷ nó dễ dàng lắm. So this person, he came to me and she says, my fortune teller tells me I need to fight. I need to be aggressive and fight for what I deserve, for what I want. Ok, có người nói với thầy là cái người thầy bói nói là tôi phải đấu tranh, tôi phải giành giật cái mà tôi muốn, cái mà tôi xứng đáng. Ok. Yes. Regarding fortune teller, I heard of a saying that if we cultivate Buddhism
some we shouldn't go to any type of fortune teller? Is that? Có not. You know, she says that regarding fortune teller, she's told as a Buddhist, she's not to go see a fortune teller. Có người nói với thầy là nói về cái thầy bói đó, thì nói người ta theo Phật tử không nên tới gặp thầy bói. Thế nó tại sao không gặp? You know, the funny thing is that many monks, many temples. Let's say you go to Hong Kong temple, Korean temples too. Hong Kong temple, you go there and you know, I've seen this. I went to San Jose, it's a very huge Hong Kong temple. Okay, you go there. Okay, it's not huge. It's sizable. You go there, and this is what they do. They go there and they go and they pick up 3 sticks of incense. They light it, okay, and they say, and then they put it in the censer. And then you know what they do next? Oh, I know what that is. Oh yeah, they go to the room where they have these bagua or whatever, the fortunes, and they pull out fortune and they read it, and they find a monk and nun to read them what the fortune tells them this week. Yeah, that happened here too at the temple. Which temple is that? I like to know. That many temples. The one in the. For $1, you get your fortunes read every week. No, you just go on Main Street and or you just read your own fortune, whatever you ask. But then I'm saying like the other one is like more like the psychic one, like the. Yeah, with the bagua and yeah, not with like the. temple, the other type, like you go to somebody private and then they. Okay, so are you telling me going to the temple is okay? What is this? The temple is different than you go to. Thầy đang kể là nói là cái người thì vậy chứ thầy quen với cái mấy chùa Hồng Kông, người ta tới ta cúng hương ba cái hương xong người ta lật đật chạy vào cái phòng mà rút cái quẻ bói ra, ok, rồi trả $1 rút cái quẻ bói ra, sao chạy đi ông thầy hỏi là cái quẻ bói này nghĩa là gì, thầy hỏi, ok. Cô nói không, tôi nói phải cái chùa mà tôi nói cái mấy ông thầy bói, tôi nói về với ông chùa cái chùa mà làm mấy cái quẻ làm có nên là không? You think it's okay? No, it's not. It's not Buddhism. You're a temple. This is so Hong Kong, so Chinese or something. Because in Buddhism, we don't read fortunes. Okay? Cái Phật giáo mình không có cái chuyện mà đi bói cho rồi. In fact, I was asked by someone who likes this is the wife of a doctor, Vietnamese doctor. Có cái bà bác sĩ đó, vợ bác sĩ tới hỏi học thiền với thầy. She came and studied chant from me for when I first started. Bắt đầu dạy thiền đó, có người vợ bác sĩ tới coi. And her husband does plastic surgery. Ông đó là bác sĩ giải phẫu thẩm mỹ. He made a lot of money. Ông làm nhiều tiền ấy. And she came to me, she's bored out of her mind. She had nothing to do. Bà vợ giàu không biết làm gì với tiền, thành đi tà chơi. And she goes and see fortune tellers often. Whoever is good, she goes and sees them. Thành ai mà thầy bói nào giỏi thì tới hỏi. And then tới coi. And then she asked me, you seem to be very knowledgeable. Can you do fortunes? Thầy nói thầy giảng có phải thầy biết hiểu biết nhiều quá, thầy có bói không? I said yes, I do fortunes. Tôi bói fortunes. But my fees are very expensive. Để cái tiền tôi trả mắc dễ sợ. She said, really? How much? Hỏi vậy hả? Thầy đã sạc bao nhiêu? I said, something you cannot afford. Thầy nói cô không đủ tiền mà trả tôi đâu. No, it's a cultural thing, and people go to the temple and do those things, and from a purist perspective, we don't do that because we're forbidden to do that. We're not supposed to tell fortunes. If we can see them, we cannot tell. We're supposed to tell you. Thì cái Phật giáo mình đó, có cái giới mấy người sư không có quyền coi bói cho người khác. Cái giới được đàng hoàng như vậy. It's called xie. What is it? What? Xie minh. Đó là tà mạng.
tà mạng. Không được coi bói, không được làm dị tướng để người ta phục mình. We were not allowed. We're not allowed to do fortunes. We're not allowed to manifest strange appearances to impress people, stuff like that. Không có làm gì tướng được, có nghĩa là mình làm giống như mình đặc biệt lắm, thành người ta nể, ta cúng dường cho mình. Cái đó gọi là tà mạng, không được làm những chuyện như vậy. Alright, where are we? How come we got lost into this thing here? Because you were saying that fortune teller tell her to fight. Yeah, oh yeah, thank you. So this lady here says, I need to fight for my rights and for what I want. So he says, what do you think? How come you teaching no fighting? Nếu mà cần đấu tranh, nếu mà không cuộc đời tôi phải tranh, sao tôi làm không tranh được? Okay. And I answered one sentence, trả lời một câu thôi. Okay, I said, the fighting Dharma you learn is worldly Dharma. Cái pháp mà tranh đó là cái thế gian pháp. What we're teaching you is transcendental Dharma. Chúng tôi dạy cái gì là pháp xuất thế. Okay. You keep fighting, you revolve in the wheel of reincarnation. Cứ giành nhau như vậy là cứ lòi trong vòng luân hồi như thế, thoát không được. You cannot get out. You keep fighting, you cannot get out. Mình cứ đấu hoặc cái gì thoát không được đâu. Không cách nào thoát được, you cannot get out. You stop fighting, you have the blessings to get out. Cái vị ngừng tranh đó, cái vị có đủ phước mà thoát được. Okay, let me elaborate for you. Giảng thêm cái vị biết. What happens when you fight for your rights? When you fight for what you want? Khi mà quý vị tranh đấu người ta để mà được cái ý mình muốn đó, theo ý của mình đó, chuyện gì xảy ra? What happens? Let me tell you what happens. You are creating offenses. Children, don't be so loud. Okay, it's not respectful, children. Okay, where were we? Creating offenses. You're creating offenses. Thank you. Someone is listening. I don't listen to myself. I don't remember. You're the one who listen. I don't know what I'm talking about. Thầy nói thôi, thầy có nhớ thầy nói gì đâu. I speak and I forget immediately. Thầy nói thầy quên. This is why it's getting more difficult as I get older. I keep on forgetting one thing after another. Thành lớn tuổi càng ngày càng mau quên nhớ sợ. But you fight. If you fight for your rights, you fight to get what you want. Okay, you are number one creating offenses. First of all, cái vị tranh giành người ta, cái vị đang tạo nghiệp. Yes or no? Fighting is creating offenses. Đấu tranh đó, giành theo cái ý của mình là đang tạo cái nghiệp. Even though you're right, mặc dù mình đúng đi nữa, you still creating offenses from fighting. Mặc dù mình làm đúng, mà lúc mình tranh giành người ta, đấu tranh người ta là mình đang tạo nghiệp. Alright? Especially when you're fighting with your husband. Nhưng khi mình đấu với chồng mình, okay, you may be right. Mặc dù mình đúng đi nữa đó, you still creating offenses. Mình đang tạo nghiệp. Agree, disagree. You're not married. What do you know? It's true. It's not just husband. It's with your boyfriend. It's with your sister. That's true. With anybody around That's true. you. With your master husband. Yeah, that's true. That's true. That's true. So when you fight, you create offenses. Mình đấu tranh tự nhiên mình tạo nghiệp. You cannot avoid it. Okay?
It's not a good thing. Okay, and the more you engage in the fighting, the more offense you create, the more you escalate. Mà đấu tranh càng ngày nó càng cái sự tranh độ nó càng tăng trưởng. Yes, ma'am. What? Persuasion? Like selling, persuading someone. Can you call it for what it is? It's called selling. Is that fighting? No, it's called conning people. It's not fighting. Yes. I have to know, maybe I don't understand fighting, but I have to know, like, a mom had to fight to feed the children. If she doesn't fight with these people, Yes. she had no food to feed the children. Right. So in this scenario, does the mom fight or does the mom don't fight? If she doesn't fight, Yeah. Of course. There are the times where what if you need to feed your children? No, do you need to fight? You need to go steal. You need to go steal or kill in order to feed your children. What do? Okay. I never had to face a situation, so I don't know how to comment on that. Okay, that's a cop-out. Okay, so we can discuss it later, but let's talk about something more manageable. Okay, not extreme. It's extreme already. Let's not complicate things to the point where I can't handle it anymore. Okay, so what about persuasion, by salesmanship? Okay, that is not fighting. It is the other part. It's about lying about all this stuff. Okay, you bring the question again later. Is that okay, ma'am? She's not listening. She asked a question and she's... Yeah, all right. Anyway, so number one, you fight, you create offenses. Okay, so meaning you pay later. Mình tạo nghiệp sau này phải trả. Okay, all right. What's number two? Cái thứ nhì là gì? Something you guys don't understand. Cái thứ nhì thầy quý vị không biết. And I'm not sure you want to hear it either. Mà thầy không biết thì quý vị muốn nghe là không nè. It's a dilemma because sometimes I speak too much and offends people, and people stand up and they walk out. Nói như cái nói mà sự thật quá thì người ta không muốn nghe, ta đứng dậy ta bỏ đi ngay lập tức. See how long? Tonight there's a man who lasted 2 sentences. Ngày hôm nay nữa, có người mới tới, lâu mới tới một lần mà nghe thầy nói 2 câu xong đứng dậy bỏ đi về ngay lập tức. He says, I'm not going to waste my time listening to this crap, Buddhist crap. Không phí thì giờ nghe mấy cái chuyện mà Phật giáo này nọ. That's not true. Why? He came in, he actually was going to leave. So he was going back to Arrowhead. But after he came in, and then he stayed and he prayed. Oh, he prayed and he left. Okay, good. Yeah. But it's not the first time. I mean, people come in and then they listen. He doesn't talk like a Dharma master. I'm out of here. Dharma master is supposed to talk, adorn, and she knows what I'm talking about, It's too casual, too easygoing. There's no samadhi power. Nothing formal about this. The Dharma is very formal, Anyway, doesn't matter. I'm who I am, I don't care. You don't want to listen, please go away. And let me go back to my chant. So the number 2 thing here is rather interesting, but most of you don't realize it. Cái thứ gì là quan trọng, không biết quý vị có biết chuyện này không? When you fight, you know what you're doing? You are destroying your blessings. Lúc quý vị đang đấu đó, quý vị đang tiêu diệt cái phước của quý vị. You're getting poorer when you fight. Đấu đó là nghèo phước. You're destroying your blessings. Don't ask me how. You figure it out. Okay? I can't tell you everything. It's bad enough I have to tell you already. Okay? There are things in life, my dear, where when you listen to Dharma,
you won't be able to understand right away. Okay, it's not meant for you. The Dharma, the advanced Dharma, is not meant for you to understand right away. Some things I can explain to you right away. There's some things I will not. Why? Why not? Có những lúc nghe pháp, không phải có nhiều mình quý vị nghe quý vị hiểu được ngay đâu. Có những cái thầy sẽ giảng với quý vị, có những cái thầy không giảng. Many things I will not explain to you. Okay? Sao? Sao vậy? Chuyện gì xảy ra? Oh, this is interesting. He says she's just one hair away from being, from having a fortune teller ruin her life. Còn một cái sợi tóc thôi á, cách xa một sợi tóc thôi là bị thầy bói nó hại cuộc đời rồi. Là sao? Yeah. He said her own experience, she trusted these fortune tellers and it nearly ruined her. And not until she met my master, late Chinese master YongHua, who told her, don't listen to it, and you just cultivate. The good things will happen. You don't need to know the nonsense future that people tell you is all nonsense. You cultivate, it will change. Lúc mình tu đó, cái vận mình nó chuyển, nó dễ sợ lắm. I mean, if you cultivate, you do good things, you keep the 6 principles, the 5 precepts, your fortunes will change. Cái gì mà càng giữ được giới, càng tu, sống thanh tịnh, trong đời có đạo đức á, thì vận quý vị nó đổi ngay lập tức. It changes. Đổi dễ sợ lắm. Không phải Ngài Thiền Hoa chặn lại đâu, mà tại vì cô phát cái tâm là tu đó, ta làm chuyện tốt, làm chuyện đạo đức đó, tự động cái vận nó chuyển đó. Yes. That what she just mentioned and what you just said was what I meant with the fortune teller. Like Yeah. I know what you meant, but to me, fortune teller is entertainment. You know, it's okay. Okay. Instead of spending money and watching a movie, I like to listen to someone lie to me and tell me what I want to hear. Some of them are pretty good though. Those psychics, some of them have some skills. Okay. But it's a mixture of skills and exaggeration, shall we say? Yes. There's no way you can be a psychic reader and you're not a salesman. I have to con people a little bit so that they come back. You cannot tell them the whole truth. So you need to leave things so they keep on coming back and see you regularly. Anyway, that's what I would do. I was a psychic reader. But even the good psychics, it seems like they don't know their own fortune. Of course not. If they know their own fortune, you wouldn't be a psychic reader. Exactly. They have a hard time to make living. All of them. Yeah. Well, I don't know. I'm not going to offend the psychic readers. I have a lot of respect for them. I respect the entertainment people. It's fun. Yeah, kind of see, how people see and the kind of things. Don't knock them. I think it's entertaining. Some of them have some real skills, so it's cool. Anyway, so the two things here, the fightings that I wanted to tell you tonight is that you fight, you're destroying blessings. You only have to remember. And if you believe that, and you stop fighting and you fight and you see the difference between the things that will happen to you.
Thầy giảng cái vị tố này, thầy vô ý giảng cái phần này đó là giảng thêm tí cái vị biết đó, là tranh đó, là mình đang hủy diệt cái phước của mình. Mình không tranh đó, mình tạo phước, mà tranh là diệt cái phước, hủy cái phước. So the contrast is that when you fight, you destroy your blessings. When you don't fight, you are creating blessings. Isn't that cool? Would you like to create more blessings instead of keep on, burning up your blessings for insignificant things, nonsense things? Yes, Billy. I'm sorry? If they say the wife beats up on you and you don't fight back, does it create more blessings? No. I'm sorry, it has to be specific, right? We're talking about the wife, right? The ex-wife, right? Let's say the ex-wife. Let's talk about the divorcee's conditions. I know that's what happens when you allow people to ask questions. They go into these torturous and twisted situations and we have no control over. Now, if they beat up on you, the ex-wife beat up on you, and you don't fight back, you're not gaining any blessings. You're just paying off your debts. Which I highly recommend, by the way. Thầy chọc ông này, tôi nói nếu mà vợ cũ mình nó quýnh mình, mình không quánh trở lại là mình có tạo phước là không? Thầy nói không. Tại sao như vậy? Không là tại vì mình không tạo phước, mình chỉ trả nợ cho bả thôi. Alright? It's a good thing to pay them off because the interest doesn't accrue anymore, my friend. Trả nợ thì cứ khỏi trả tiền lời. Okay? It makes you a better man. That's the second benefit. Never mind about blessing. Forget about blessing. It's hopeless. Okay? All right. Does it help? Are you awake, huh, boy? Well, I'm not myself yet. Can I have some coffee? All right. Yes. So, is it fighting if a situation where there's a misunderstanding between two coworkers and they try to clarify? Is that considered? They clarify. Or let's say a bully boss. A what boss? A bully boss. A bully boss. Bully boss. The bully dog. Yeah. Okay. Yes. That he misunderstood something and he just bullied that person until the person goes crazy. Yeah. And the person had to stand up and explain himself. Yeah. It depends on each person, but it's fighting. When you talk about fighting, you're fighting for yourself, for your own rights. So if you stand up and say, "Oh, you misunderstand me. I'm not like that," because you're afraid you can get fired and so forth, that's called fighting. On the other hand, you stand up, the bully boss. The bully boss, the bullying boss gives you a hard time and beats up on you and chastises you and punishes you publicly. Okay, you are entitled to explain for the sake of others. You should do that, but you don't do it for yourself. Okay? Yeah. She stood up and fought back. Yeah. That lady, the guy backed up. So everything was okay. It's like she gave no respect. No. You see, now we're talking about work, right? Okay. I don't want you to think that we're Buddhists are that stupid.
Okay, when we talk about non-fighting, okay, you cannot take it literally. Khi mình Phật giáo mình nói là Phật giáo mình dạy là không tranh nữa, không thể nào là mình theo một cách mù quáng như vậy. Okay, what I'm teaching you about, what we're teaching you about is the fundamentals of Buddhist wisdom. Mình đang dạy cái vị không tranh này là cái căn bản của cái trí huệ bên Phật giáo mình. Alright? If your mindset is non-fighting, nếu cái tâm quý vị một cái tâm là không tranh, okay? If you train yourself to do that, you yield. The opposite of fighting is yielding. Okay? Cái ngược lại, cái đối tượng của cái tranh đó là cái nhường. Okay? If your mind is a mind of yielding, you're developing wisdom. Quý vị bắt đầu phát triển cái trí huệ mình. Okay? We're talking about real benefits for you. If you keep on fighting, as soon as your wife beats you up and you say, I'm going to make you pay for this because you are an evil woman. Hey, don't take me wrong. I'm not male chauvinistic like most people think. Okay, it happens that way because the example here is Billy's fault. It's not Master's fault. Okay, so you say, I'm not, you bad for my daughter, you bad mother and so forth. I'm going to make you. I'm going to fight you until you understand. Okay. It's a different situation. But what I'm talking about is in general, if your mindset is you believe of the real benefits of non-fighting, okay, you really believe that, you apply that every day. Nếu quý vị thực sự quý vị tin đó, là không tranh đó, là có trí huệ ở trong đó. Và mỗi ngày, mỗi lần khi mà tới cái trường hợp mình quyết định mình tranh không tranh đó, every day you apply it, you say, do I fight right now? And you back off instead of fighting. Okay? Mà quý vị thấy vị tranh, quý vị nhường, you yield. Okay? You developing wisdom, folks. Not just blessings, but you developing wisdom on top of it. Quý vị không phải riêng tạo cái phước cho mình không, mình đang mở cái trí huệ của mình. It's magical. If you don't fight, you open your wisdom. Tuyệt vời như vậy. Quý vị đừng có tranh đó, mình mở cái trí huệ mình ra. Yes. I don't think we're going to be able to go beyond fighting again. This is the third night we talk fighting. You guys are horrible. Mà cái gì là rõ ràng, you all are fighting like crazy. Okay, and that's why Billy nods his head. And yeah. Okay, xin lỗi. She says, if you don't fight, good things happen to you. Good things, things will turn your way when you don't fight. It is true. It is true. When let me tell you, thầy nói thẳng thêm quý vị biết này, cái tâm mà cái người mà đấu đó khó chịu dễ sợ lắm. Người ta muốn nó gần gũi mình. Quý vị biết người đó không? You know, anyone who's so intense about fighting for her own rights is a very unpleasant person to be with. Yes or no? Yes. Shana? Yes. There's some people who struggle so much and say, everything I got is because I had to fight for it. Therefore, that's my success formula. Okay, I'm better than the next person. And I keep fighting because I win. Okay, it's only because you're winning against people who are weaker than you. But when you fight someone better than you, okay, and that's when you lose and you never learn. Now you pick on the weaker ones. You never rise above your mediocrity. It's the people who are willing to yield are the ones who develop an understanding of themselves. Cái người á, mà chuyên môn đi đấu người ta mà thắng người ta, tại vì toàn đấu đánh tới con nít không thì mình thắng hoài. Còn á, gặp cái người giỏi mình đánh chịu thua thì chạy dài không dám nữa. Nên cái người đó không bao giờ tiến bộ được hết. Cái người nhường mới mở trí huệ được. Cái người mà chưa muốn đi đòi thắng người ta là người không mở trí huệ được. I assure you, the people who insist on winning are not increasing their wisdom at all.
All right. Now going back to the question. Suppose someone bullies you, your bullying boss gives you a hard time. Okay. What do you do? Làm cái gì? Okay. So most people say I stand up and fight for my rights, and they back off because they realize they're wrong. They realize they don't want to mess with you. Okay. What I'm talking about here, let me backtrack a little bit. I want to finish this point here as part of the thing I wanted to tell you. You know, fighting, if you're always fighting, you have this killing mind, don't you? Agree, disagree. Cái tâm cái vị chuyên môn đi đấu là cái vị đang chuyên môn muốn sát người ta, muốn giết người ta. Có đúng không? Có đúng hay không? Hả? Muốn đòi hơn người ta, ra sàng mà đánh người ta. Chỉ là mày hơn người ta. You prepare to fight someone, beat up someone to the point of until you win, meaning you prepare to kill them. Yes or no? Yes? Đúng không? Agree, disagree? Okay, let me tell you. I thought it's one example. This is relevant to this. Nghĩ một cái chuyện này. I don't know why I keep on offending people. I don't know why when I speak Dharma I offend people and people are not happy with me. That's why we're so poor. No one wants to donate to us because we open our mouth. It's like we criticize the Koreans, the Japanese, the Vietnamese, the Swiss, the Americans, you know, everyone. So this is becoming so unprofitable for us. Thành càng ngày càng nói Pháp mình cái va chạm hết người này người khác, thấy người Triều Châu, tới người Tàu, rồi tới người Việt Nam, rồi tới này nọ, không ai cúng dường như mình nữa luôn nữa. I begin to worry. You know, I said, this is not very, very wise. So maybe I'm still fighting too much. That's why I have no wisdom yet. You know, I thought of one example so interesting. Nghĩ một cái ví dụ rất là nghĩ. I used to admire the samurais. Mea culpa. Thầy trước thầy phục với ông mà kiếm sĩ người Nhật đó. Who admires samurais? Ai phục người samurai? Am only me? Okay, never mind. Okay, I move on. I will tell you, the samurai here, they live by the principles. Người kiếm sĩ Nhật á, cái kiếm sĩ người Nhật Bản á, đời xưa tôi cầm cái cao cái kiếm đó, okay? They prepare to die for their honor. They prepare to protect their boss, their lords, their kings. Mấy kiếm sĩ đó sẵn sàng bảo vệ cái danh cái honor, what's honor Vietnamese? Cái danh dự của mình, bảo vệ cái quyền lợi của cái ông chúa của mình, thành sẵn sàng giết, sẵn sàng chết. They prepare to kill, they prepare to die. Yes, right? So they prepare to kill people to protect what they believe in, including killing themselves to protect their honor. Tại cái người này chuyên môn là cái tâm là tâm sát. This is a killing mind, a killing machine. Yes. Cái người chuyên môn đi giết, như cái máy gặp người ta mà dám chả. If you find someone who opposes them, kill. Yes. Gặp người mà dám đương đầu mình là chặt nó, giết nó cái đó. That's a mindset. Agree, disagree? I've never been a samurai, so I need your confirmation. That's how I see it. I've seen a lot of Zatoichi movies. No one knows? God, you guys are so uncultured. Cái gì nhà quê dễ sợ luôn. Không biết gì hết đó. This is a famous samurai movies in my era. The blind sword. Hiệp sĩ mù nữa mà. No one? Oh, this is, I'm dating myself. Oh my God, I'm so old. I feel so old. Cái thời thầy là cái mấy phim hiệp sĩ mù là nổi tiếng. My era is like I used to worship the blind swordsman Zatoichi, you know. He killed, you know, eight of the samurais easily, you know.
And a blind man for you, mind you. You guys miss all the important cultural things. Anyway, so they prepare to kill. And, you know, and I realized that such a person are so difficult to live with. That is why the wife is so miserable. All of them. All their wives are miserable. Quý vị biết không? Thì nhớ thực lại, tất cả những bà vợ của những người kiếm sĩ Nhật đó, họ rất là khổ sở. Because how would you like to live with someone who has a killing mind? Quý vị sống mà gặp người đó là tối ngày chỉ nghĩ chuyện sẵn sàng giết người ta. Dễ sợ không? That's a scary mindset. So you fight, you bring the mindset home to your family, and that's what you give to your children. Mình đấu tranh ở công sở, mình về cái tâm đấu tranh mình không xả nó đó, mình đem mình lây cho con, lây cho con cái của mình. You pass it on to your children and make them miserable. Okay. You're not impressed. I thought I was such an ingenious, think. It doesn't always work, I guess. Is it what they say? I'm past my time, or is it I'm ahead of your time? Either way is no good. Where were we? How come we got into the samurai and Zatoichi and all the things? I'm rambling. Oh no, I'm talking about someone fighting. Okay. I'm talking about when you don't fight, you have the wisdom. Okay. Then by not fighting, they respect you more. When they bully you, you have the wisdom to know how to deal with it without having to fight. Fighting is a last resort. Okay? You fight for others, and you can. But when people attack you, and you have the wisdom, you don't need to fight to defend yourself. There are much better ways. What's the better way? There's so many better ways, depending on each situation. That's where wisdom comes in. Because what happens is that when you have the wisdom, you don't fight, and yet you're better than you fighting. You're a lot more effective by not fighting than if you were to fight. You get much better results. That's called wisdom. Yes? So, for example, I faced a lot of situations like this because, like, for example, I buy an inventory, and of course they want to sell it more expensive and I want to discount. And there was always like situation where you need to persuade and we negotiate. Because like it's part of my job to maximize profit for my employees to grow. No, for yourself. Never mind the employees. But they expect me to when I was ill, like we will see, and why don't you try to lower the price? Like for example, they look at me and they question it. No, we're talking about business is different. Okay, it's not that clear cut. Okay, sometimes we fight and yet we're not fighting. Sometimes we don't fight and yet we fight better. So that's why you can when you have wisdom, okay, you know when to fight, when not to fight. And even when you fight, you're not even fighting. It's very difficult to explain to you. Okay, I don't fight and yet I fight. I don't fight and yet I fight. And I fight and yet I don't fight. For example, I'll give you an example. I got into a contract.
a bad contract because I was given bad information. It would cost me thousands of dollars. And the guy is totally incompetent. Okay? All right? And so I stuck with this bad product. I'm stuck with thousands more money I still have to pay. Okay? So what did I do? I screamed murder. I complained. Okay? And the guy is terrified, scared. All I wanted was to stop paying the rest of the thing, the rest of my contract, because I refused. Because the contract says I need to pay, so I need to put an end to that, put a stop to that. Okay, so I screamed, I said, you know, you're incompetent, and so forth, and I'm not going to pay because you give me bad advice. You're not a good technical person. You give me a lousy product. I'm not going to pay. I'm not going to fulfill the contract. I'm going to fire you right now. Okay, my purpose is to stop this, but he was so frightened of that, of my rationale. He says, I'm going to take a loss. I'm going to give you a refund. I'm going to take a loss myself. So my screaming is a smoke screen. To cut my losses. It's the only way I can cut my losses very quickly is put an end to it. I need to move on. So it appeared like I was fighting, appeared like and so forth, but I'm not fighting. I want to cancel the contract. That's all I wanted. But the guy was so terrified, my fighting and my threats and so forth. Okay, the list of things I would do to protect my rights. He said, okay, I take a loss. It's just different case by case. Yeah, it varies from case to case. And this guy is not very bright, so he backed out very quickly. Okay, he says, "How come you're Buddhist and you so vicious?" I said, "You Catholic? How come you Catholic is so evil?" I didn't have the answer. That would be fighting. Yeah. So but then that's his first move to say you're religious. Therefore, I'm going to go for a solution that would be better than you doing this kind of thing, and then all the things you plan to do to me. It's all talk. So sometimes it's not fighting because I don't plan to do it. It's all talk. Just like he gave me, see, you don't understand. He gave me this spiel about all this product is all BS. Okay, and I didn't know any better. I trusted the input, the information was given to me. Okay, sometimes you have to. Okay, and I realized the input is wrong, and the guy is a total idiot. So what do? I stopped that. So if I gave him a bunch of bull, not bully, bull, BS. Okay. It's in response to his bull that he gave me. So to me, it equalizes out. He wanted to get all the money from me, but I gave him part of a deposit and so forth. So now I'm simply reciprocating without having to do anything. And somehow he believes I would do it. I'm prepared to do it because I'm so vicious. So he backed up. So each case is different. The intention was not to fight. The intention was to cut my losses. I admit I trusted a stupid advice. Okay? This is lost, it's gone. I need to cut my losses. It's more inside how you feel and what. Of course, each person is different. The guy is a chicken, so he backed out very quickly. He's actually pleading me to
to go easy. And I said, okay. So he's surprised, actually. I backed out so quickly. I backed off him. So each case is different. Yeah. So it's more of what's inside. No, it's a lot more than that. I cannot explain to you, because my point to you, if you don't fight, if you keep on, it gets better and better and better. Thầy dạy cái vị cái này, cái đấu này, không tranh này, cái vị càng ngày càng không tranh. See, if your mindset is on practicing non-fighting, cái tâm cái vị không tranh, okay, you will fight. Okay, during the day you fight, and sometimes you will not fight. Trong ngày cái vị có lúc sẽ đấu, có lúc không đấu. The times you don't fight, that's when you open your wisdom. Okay, you realize that non-fight, the people who have wisdom, when they fight, they win. They're extremely effective at fighting. When you fight, you don't get better. You don't fight, you get better at fighting. Believe it or not. Can we be? That is why, to the point where you reach the level where you're not fighting and yet you're fighting, you're fighting and yet you're not fighting. So, for example, the DRBA, the top executive, they pretend they're fighting, but they're not fighting. But I don't like that style. I find it low class. You do that to people like this idiot that got me into the lousy contract. But you don't do it to people like me. I look at you and say, you low class people, I'm not going to deal with you. It's too low class. You have no class. How can you deal with people? The Dharma is supposed to save all kinds of people. And the way you choose to behave can only save low class people. Dharma is no good. Your Dharma is too narrow. Right? Yes? So the situation varies, also depends on the person who's executing the Dharma. Yes. Depends on wisdom of that person. So if a person who don't have enough wisdom thinking they're executing the Dharma, it could be still a disaster. You better off stick to the non-fighting. Until you have real wisdom, don't fight. If you don't fight, you will develop real wisdom. If you keep on indulging in fighting, you will not open your wisdom. That's a fact. Cái tâm quý vị muốn tiến bộ đó, thì tập đầu tiên đừng có đấu. Cứ nhường đó đã. Okay? Cứ nhường, cái thiệt thòi, chịu thiệt thòi. Lúc đó thì mở được trí huệ. Okay? Rồi khi mở cái huệ chân chính rồi, đấu không quan trọng nữa. Đấu thành không đấu thành đấu. Thành lúc mà quý vị mà người ta đụng đầu quý vị là ta lỗ đầu, ta thua bằng cái ẩu. Okay? They lose every time they fight you. If you have real wisdom, the wiser person always wins. Always. Trust me. Always. The wiser person, when you have real wisdom, always wins. You cannot beat the wiser person. Cái người mà có trí huệ đó, khi người ta đấu, mình sẽ thua. Vì vậy cái người trí huệ đó phải có cái lòng nhân đạo, cái lòng từ bi để nhường người ta, để không muốn người ta thiệt thòi, không muốn người ta thua. You understand? You're so good at fighting from non-fighting because if you practice non-fighting, you develop wisdom to the point you're so good at fighting. Every time you fight, you win, they lose. So what happens? You stop fighting completely out of compassion. That is real wisdom. That is when your blessings multiply. Quý vị biết không? Cái vì khi mà tập không tranh rồi, tới khi mà quý vị cứ nhường, cái gì thiệt thòi cái đã. Đừng có sợ, thiệt thòi như vậy nó tạo phước. Don't be afraid. Every time you yield, you lose, you're creating blessings. Okay? You're creating blessings. You don't fight back, you're creating blessings. Which could be used to pay off your wife. Okay? Your ex-wife, I mean.
You're creating blessings. You're creating blessings. With the blessings, you open your wisdom. You keep on doing more non-fighting, your wisdom increases to the point where your real wisdom opens up. Okay? Then you're deadly. No one can fight you. They cannot win. And because of that, okay, you have to be compassionate. Thành cái vị biết không, khi mình nhường, mình cứ thiệt thòi hoài đó, thì lúc đó trí huệ nó mở. Đừng có sợ, mình chịu thua, mình cứ nhường người ta là mình cái trí huệ mình nó tăng trưởng, mà phước mình cũng tăng trưởng nữa. Tới lúc nào đó cái vị sẽ mở được trí huệ chân chính, thì lúc đó rồi cái vị dễ sợ lắm. Ta đấu cái vị không nổi nữa. Đấu là người ta thua, đấu người ta lỗ đầu. Không ai thắng mình được hết đó. Nó đòi giết mình, nó giết mình cũng không được nữa. Nó đòi hại mình, nó hại mình cũng không được nữa. Mà nó đòi thắng mình, không cách nào nó thắng mình được hết đó. Lúc đó mình làm cái gì? Mình đấu tao nó chết với mình. Thành mình phải làm cái gì? Mình phải nhường nó, mình phải chịu thua. Tại sao? Như vậy mình mở cái lòng từ bi mình. Lúc đó mình phải chịu thua, mình phải nhường nó. Mình mới mở được cái lòng từ bi mình mới thành Phật được. Tuyệt vời không? Cái không tranh đó thôi đó, nó tới như vậy đâu. If you practice non-fighting, it goes all the way to when you become a Buddha. Pháp Ngài Tiến Hóa dễ sợ. My master's Dharma, I love it. I don't know why they don't explain it, they don't elaborate for your sake. I find it beautiful because I'm an Asura. Thế nói thật cái vị á, thầy là Atula. You fight with me, I love it. An Asura loves a fight. Cái người mà Atula đó, nó thích đấu dễ sợ lắm. Ai mà thở kiếm chuyện nó thích dễ sợ. Oh, you wanna fight? Go đi. Phải không? Okay. Anyone comes to pick a fight with me, I love it. My first reaction. A fight. Oh, goody. Con biết là những người đấu với thầy là thầy giết nó hết, nó chịu thuốc, nó bể mặt hết. Là đấu rồi, bắt đầu đấu. Mình chấp nhận nó, nó ghét chừng nào, nó chỉ ghét chừng nào mình chấp nhận chừng đấy, thì mình mới bỏ được cái bản tính đấu của mình. Cái ghét là không tốt, kệ nó. Thành ra cái người Atula, thầy máu Atula mà đấu dễ sợ, thích đấu dễ sợ. I'm an Asura by nature. I love to fight. I love a fight. Okay, and that's why I struggle with the non-fighting thing. Là lúc mà thầy tu, thì cái không tranh này thầy khó chịu dễ sợ lắm. It's against my nature. Nó ngược lại cái bản tính của mình. Nó thích đấu. Okay? I struggle a lot with this. So I would fight, and then I remember my master's teaching non-fighting. So I said, okay, this time I yield, this time see what happens. Thầy chưa muốn đi đấu. Rồi lúc lâu mới nhớ là sư phụ mình dạy, mình mắc cỡ. Ông thầy mình dạy là không đấu. Mình cứ đấu hoài, mắc cỡ. Mình cứ mở miệng cái nói là tôi là đệ tử Tiến Hóa. Nhục nhã. Ông thầy mất mặt, thì mình bắt đầu mình nhường. And I yield a little bit more next time. Yield a little bit more next time. And that's how I began to discover that as you yield, your wisdom increases. Rồi sau thầy mới thử được cái cá nhân bản tính, cái trường hợp thầy như vậy, mình nhường thêm tí, cứ thêm. Thầy, that's why my cultivation is a struggle. I yield a little bit. That's all An Asura, it's not about yielding. Asura is about winning. Okay. Atula là phải thắng, không thể nào thua được hết. Okay. Thành lúc mình nhường tí xíu. Đằng sau nhường tí xíu. Just a tiny amount of yielding. That's why it took me a long time to understand. Thành là lâu thì mới thấy được. Càng mình càng nhường, cái sáng óc mình nó sáng ra. Mình thấy what does it mean? Open your wisdom. You know what? You really want to know what happens? Cứ biết thực sự xảy ra khi mình thầy nói mở trí huệ là gì không? Would you like to know? When I yielded, I saw how to kill that person better than I was doing it when I was fighting. Cái biết không? Khi mà thầy nhường đó, mình đang đấu với thầy, mình thôi tới này mình nhường nó tí đi. Lúc mình nhường mình thấy té ra mình có cách mà giết nó còn hay hơn lúc trước mình nghĩ nữa.
When you yield, your head clears up, and then you see you become such a much more lethal fighter. I'm serious. I'm telling you, sharing you my personal experience. Thầy nói thầy kể cái chuyện này, cái cá nhân của thầy đó, thích đấu dễ sợ lắm, mà cứ thấy cách giết người ta. I saw how much clearer, much easier to kill that person. And that's why I was afraid. I became afraid of myself. And that's why I had to develop compassion. Thầy mới biết sợ, mới bắt đầu phải phát lòng từ bi, tôi hại người ta. Bởi vì ông thầy lúc đó thầy mới nhớ là cái ơn của ngài Tuyên Hóa. Then I remember I'm so grateful to my master. He called me Gỗ Tở. Ngài lúc đó thầy mới nhớ. Lúc mà thắng á, thấy người ta khổ mình mới nhớ. Trời ơi, ông thầy mình gọi mình là quả đức. My master called me Gỗ Tở. You know what it means? The fruition of virtue. Thầy mới nói, ủa, mình là quả đức. Là cái đức, có đức gì mà khi mình hại người ta, mình thắng người ta, có đức gì ở đây? So I said, when I'm winning these people, winning these fights, what's so virtuous about it? Mình thắng người ta có đức gì hay, có đạo đức gì ở trong á? Mà lúc đó thầy mới nhất định nhường người ta vì vậy đó. That's why I decided in order for me to call myself his disciple, I should yield. Đó thầy mới quyết định là nhường vì cái đức. Ông thầy mình gọi đức có nghĩa là cái bản tính mày là đức, mà mình làm chuyện không đạo đức thì mình phải mồ với ông thầy mình rồi. You see, he called me Gỗ Tở, meaning my nature is a nature of virtue, and my behavior is not a behavior of virtuous people. So I was failing my masters. So I said I better change. Thầy rõ ràng mình phụ ông thầy mình phải đổi. Okay? Thành ra I'm grateful for my master for that. He called me a name, that's enough to stop me. Thiên Hóa dễ sợ, quý vị thấy cái trí huệ. You see his wisdom? All he did is call me by name Gỗ Tở, and I am an evil person. Lúc trước thầy hung dễ sợ lắm, mà ông gọi mình là quả đức. I was very, very vicious. I love to fight, I love to win. Mình thích đấu, thích thắng. Mà ông gọi mình là quả đức. Ông chặn mình. He stopped me right there, cold turkey. And help me understand non-fighting. Thầy mới thấy được cái không tranh. Okay? The Dharma is so fascinating. You know, you have to apply it. You see why. Mình phải nghe cái pháp. I'm reminding you, nghe cái pháp. Especially great Dharma from my teacher. You listen to it. You try it for yourself and see why. You begin to understand why, because your wisdom will increase. Thành ra mấy cái tranh này nó hay lắm, mấy cái pháp này hay lắm. Nghe nó khơi vậy thôi, nhưng mình bắt đầu mình làm mình mới thấy được cái dụng của nó, là cái tuyệt vời của cái trí huệ khi mình hiểu được. It's so cool when your wisdom opens, you know. And, all right. Any questions? Anh thắc mắc gì không? Yes. Does fighting refer mostly to like body karmas and mouth karmas, or also like internally in the mind? All three. Yeah. Cái gì? Có gì? À. 40 tuổi. She's making fun of me. She says, I look around, I'm 40. No wonder no one takes me seriously. Bởi vậy, cô này cô chọc thầy, nói cô quản chuyện thầy chắc còn lúc trông thầy khoảng chừng 40 tuổi. 40 tuổi sao làm pháp sư được? When you're 40, no one takes you seriously. You must look like you're 90.
Mình phải giống như 90 tuổi người ta mới tin mình. Okay, it's such a cool thing, you know. It's just so fundamental. Please try non-fighting. Just stop yourself from fighting occasionally and see what happens. It's so fascinating. Thầy khuyên quý vị cứ nhường thôi, đâu đâu nhường cái thử ra sao. You know, yield to your son, yield to your husband, yield to your ex-wife, yield to your boyfriend, yield, you know, yield every now and then. You see what happens. Yeah. Yes. Master, I think I find that sometimes we don't know how to yield. I don't have an example, but sometimes people would say like, okay. How do you yield? The question. Okay. Yeah, how do you Learn to ask the question. How do you yield? Okay. Làm sao nhường bây giờ? How do you yield? Yes. Say you're right. Say you're right. Okay. Sound like she is experienced with the husband thing. Yes, honey, you're right. Honey, you're right. Yes, Billy. This morning I took my daughter to school from Monty to Temple City. Yes. And the guys keep cutting me off and just hitting brakes in front of me. I was like, okay, I gotta have to change lane and let it go. Mm-hmm. I don't know what's going on. Yeah, that's yielding. That's one form of yielding. Very good. Really? You did that? Wow. I'm impressed. See, it does. It does. The Dharma, you do pay attention to the Dharma. It's very good. Yeah. You see, when you did that, look at the gain you got. You got less afflicted immediately. I guess I win. Yeah. And the guys left. Yeah. That's what happens when you don't fight. You win, actually. But I can't tell them. They don't believe that. Yes, ma'am. Sometimes when you say, honey, you're right, like some people will say, yes, honey, you're right, but some others will say, Master told me to yield, so you're right. Is that yielding? That's the beginning of yielding. Có người nói là nhất định không biết nhường, nhưng đều tức quá đi. Mà thành làm sao mà nhường sao bây giờ mới nói là ông thầy tôi bắt tôi nhường, thằng mình là tôi nhường đó nha. Có đâu gọi là nhường nữa không? Thì nó là bắt đầu nhường rồi đó. It's very simple. Why you guys are so difficult? Hey boy, hey. Yeah. Now he's laughing at me. Oh my God. Even kids, 1-year-old kid laughs at me. Why do you find it so difficult? Tại sao quý vị không hiểu? How do you yield? Yielding means let him have his way. That's all. Let her have her way. Nhường có nghĩa là để người ta theo cái ý người ta, được tỏi ý người ta là nhường. You don't need to do anything. You just back off, let them have their way. Mình chỉ không, you don't oppose them, đừng có chống. Don't oppose them. Yes. This is Nasura talking. cái mặt gân nổi gân lên là người Atula rõ ràng. Lỗ mà làm thế sao? You see that? You see that? You see that body language? Quý vị thấy cái thân nó khác không? Gì làm tới sao? Đó là rõ ràng Atula. Yes. Down and he just stood right in front of my car and he was ready to pick on a fight with me. And my boyfriend knew that I was right. My boyfriend was ready to pick on a fight with him too. And then I said to him, I got out of my like, I'm sorry. He was like screaming at me.
And then after that, he was like, he just laughed. My boyfriend wanted to pick a fight. I said no, because they're going to meet you in trouble. Yeah. And then he was just gone. The guy was like fighting. I'm sorry. Well, but what if they keep on you know you keep on escalating? Lỡ người ta thừa thắng xông lên thì sao, đúng không? What do? You yield some more. Nhường thêm. Trời đất ơi, phải nhường thêm mới mở được trí huệ. You yield some more, that's how you open your wisdom. Yield some more, nhường thêm nữa. Nó giản dị lắm, mình nhường thêm, ta tiến tới, mình nhường thêm, tiến tới, nhường thêm nữa. Ok, cho tới khi bỗng nhiên, mình thấy được ngay lập tức. Làm sao giết nó? And you keep on yielding, and one day say, I can do this, and I will get rid of him forever. Biết không? Tại cô đấu á, cứ đấu từng chiêu như vậy, mình thế cách diệt nó nổi. Mình cứ nhường mà ngày kia mình mở nó, ôi, mình chỉ cần cái này là nó chết rồi, nó xong rồi, thủ tiêu nó xong rồi. Mới thiệt sự là đấu chứ. Đó mình mới tha. Khi mình thấy được cách giết nó rồi mình tha nó được. Mình chưa thấy cách giết mình tha nó không được. I'm telling you, you think I'm being facetious? No. Because you keep on yielding until one day you're free from that, free from fighting, and then you suddenly see a way to kill that person, to eliminate that person. Then you're able to let go. Because you can't kill them. So you say, I better let go. I'm spelling out the steps for you that no one knows, no one tells you. Thầy đang giảng cái vị từng bước dễ sợ. Một ngày đó cái vị sẽ thấy làm sao mà thắng nó, không cách nào mà nó nhúc nhích nổi đó. Đó mình mới tha được. When you see there's a way, a clear way to win forever, okay? That's when you stop fighting. That's when you forgive them. Because it's no more fun to fight. Speaking from Asura, we fight because we enjoy fighting, we enjoy the victory. Okay? But when you see that it's no more challenge, there's no need to fight anymore. Một khi mình đấu, tại mình thích đấu, tại mình biết mình thắng được, mình nghĩ là mình có thể thắng được thôi, mình thích đấu vì vậy đó. Một khi mình thấy rõ ràng không cách nào nó nhúc nhích, không cách nào nó thoát nổi, rõ ràng mình giết nó một cách dễ dàng lắm, mình tha nó được, không thèm đấu nữa, có gì hay nữa đâu, kiếm chuyện khác để mà đấu. And then you pick another fight somewhere else. All right? Does it help? This is beautiful, folks. I mean, this non-fighting Dharma here, we can talk a lot more because it's such a beautiful, profound Dharma my master taught. Thành cái vị biết cái pháp vô tranh nó hay dễ sợ luôn á. Ngài Thiền Hoa giảng một cái vị thấy mà nói 3 đêm liên tiếp nói chưa xong nữa. Nó tuyệt vời như vậy. And yet he explained it in half a page. And no one else elaborate on this. Ngài giảng có nửa trang à. Mà không ai giảng thêm Ngài biết cái chiều sâu của cái pháp tuyệt vời như vậy. It's beautiful, beautiful Dharma. It's so fundamental. It's critical. This is one of the major dharmas of our time. Non-fighting. Quý vị biết cái thời mạt Pháp này phải tập không tranh mình mới thoát được. That's how you rise above the pack. By not fighting. I'm telling you. Thì nói cái vị cái vùng hơn xuất chúng bắt đầu bằng không tranh. Người ta mới biết mình là xuất chúng. Không thôi, tại ai cũng tranh. Everyone fights. Okay? That's why you cannot see. You cannot rise above the pack. Okay? Ai còn lo đấu tranh không à? Thành không thể nào mở trí huệ được. Any questions? Final question. It's exactly 21:59. Yes.
We stop here tonight. Thank you. Good night. Mai đầu tiên.